Máy hàng laser thì hàng có ngấu hay không? Thì đây là cũng là một trong những cái câu hỏi của rất là nhiều anh em thợ khi mà muốn đầu tư máy hàng laser. Thì máy hàng laser nó có công suất rất là lớn, và khi mà anh em mình xài á, có dây bù á, hoặc là vật liệu mỏng thì anh em mình để ở cường độ rất là thấp để hàng. Còn những cái trường hợp mà anh em mà muốn có đạt độ ngấu cao thì anh em mình phải tăng cái cường độ dòng hàng lên, và điều này á, thì nó sẽ giúp cho anh em mình sẽ đạt được độ ngấu cao nhất ha. Và đây là một trong những cái điển hình để cho anh em mình xem. Đây là máy hàng laser này, nó ngấu hay không anh em.